khắc này nhanh chóng làm lu mờ chủ đề của chính bộ phim, bởi điều khiến Tiêu Chiến suy sụp có lẽ không phải là cốt truyện mà là hai khán giả đặc biệt trong số khán giả, cha mẹ anh. Máy quay lia qua người cha, đeo kính đọc sách thỉnh thoảng phản chiếu ánh sáng lờ mờ của rạp hát. Mẹ anh trông có vẻ hơi lo lắng, chắp hai tay vào nhau, nắm chặt chiếc túi mà con trai bà đang ủng hộ như một kỷ vật. Buổi lễ này vốn được dự định là một điểm nhấn trong sự nghiệp của anh đã được thổi bùng lên một chút ấm áp gia đình chân thành bởi sự xuất hiện lặng lẽ của bố mẹ anh, kẻ xâm nhập và hai hệ thống thời gian. Tại buổi ra mắt, bố mẹ Tiêu Chiến bước vào qua một lối đi bí mật và được người đại diện của anh đích thân đón tiếp. Cùng với các nhân viên khác, thái độ thận trọng của họ dường như lạc lõng giữa thế giới đầy sao được kiểm soát nghiêm ngặt bởi máy quay và luật lệ. Họ trông giống như một cặp kẻ xâm nhập rụt rè. Đối với Tiêu Chiến, đây chính là sân nhà nơi anh đang tuyên bố sự lột xác từ trẻ con thành diễn viên trưởng thành với kiểu tóc mới, chín chắn và phong thái điềm tĩnh. Tuy nhiên, chiếc kính đọc sách của người cha đã trở thành một lời tuyên bố im lặng từ một chiều không gian khác. Chúng biểu thị một sự thay đổi chậm chạp và không thể đảo ngược, trong khi người con trai đang chạy hết tốc lực. Cha mẹ